Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng hòa Séc. Hôm nay trụ sở Thượng nghị viện của Séc mở cửa cho người dân tham quan. Mỗi năm họ chỉ mở cửa 1-2 lần thôi nên rất là đông. Lúc này 2:30 chiều mà 4 giờ chiều là đóng cửa. Thế mà hàng người dài như thế này không biết mình có đến lượt được không? Tuy vậy sau chừng nửa giờ thì mình cũng đến lượt, và không những thế còn sang tham quan được cả cung điện Kolovrat ở đối diện nữa. Trụ sở của Thượng viện Séc là ở cả 3 cung điện Vanstyle, Kolovrat và Fürstenberg nhỏ. Thì hôm nay họ chỉ mở cửa 2 cung điện chính. Đây là cung điện Vanstyle, được xây dựng bởi một nhà quý tộc Séc và là tướng lĩnh của quân đội hoàng gia. Cung điện khởi công xây dựng năm 1623 và hoàn thành năm 1630, được thiết kế bởi các kiến trúc sư người Ý. Năm 1945 thì các cung điện thuộc về nhà nước Tiệp Khắc và được sử dụng bởi các cơ quan nhà nước khác nhau. Họ đã đặt thượng viện từ năm 1996. Trên các bức tường thì có nhiều khuôn mặt với những sắc thái khác nhau. Ít ra cũng làm mình thư giãn khi đứng chờ ở đây nửa tiếng đồng hồ. Cung điện có chiều dài 340m và rộng 172m. Và bây giờ đến lượt rồi, chúng ta sẽ vào tham quan. Mình sẽ đi qua một cầu thang ngắn và dẫn thẳng đến sảnh chính của lâu đài. Sảnh chính có diện tích 288m² và chiều cao là 10,5m. Với kích thước 24x12m thì đây là hội trường lớn nhất ở Praha vào thế kỷ 17, chỉ sau sảnh Tây Ban Nha ở trong lâu đài Praha. Ngày nay sảnh chính được sử dụng cho các buổi thuyết trình chuyên môn, hội nghị, hội thảo hoặc các sự kiện văn hóa xã hội và nghi thức. Bức bích họa trên trần nhà mô tả một vị thần chiến tranh trên một cỗ xe. Theo một số nhà sử học, Vanstyle được miêu tả ở đây là vị thần chiến tranh và ngôi sao trên đầu tượng trưng cho hành tinh Mars. Các hình tượng trang trí khác mô tả những thiên tài có cánh, cây cọ, vũ khí, chiến tích chiến tranh, nhạc cụ và vương miện chiến thắng. Một cái lò sưởi cổ đã bị che bằng một cái bảng giấy. Thiết kế rất nhiều cửa sổ sẽ tận dụng được nhiều ánh sáng mặt trời. Tiếp đến phòng thứ 2, đây được gọi là hội trường hiệp sĩ, là nơi giới thiệu những vị khách quan trọng từ hội trường chính. Các bức tường trang trí bằng giấy dán tường bằng da bê, in các họa tiết, hoa lá, trái cây, chim chóc và côn trùng. Bức tường bên phải là bức chân dung cưỡi ngựa của Albrecht từ Vanstyle, chủ nhân của lâu đài. Ông được cho là một người rất yêu quý ngựa vì trong lâu đài có nuôi một chuồng ngựa rất xa hoa, và trong những năm 1996-1998 thì chuồng ngựa đã được xây dựng lại thành một phòng họp hiện đại của Thượng viện. Còn đây ở trên trần nhà là bức bích họa với hình ảnh nữ thần chiến tranh trong thần thoại Hy Lạp. Phòng thứ 3 là một phòng chờ dành cho một nhóm khách chọn lọc để vào sảnh khán giả, là sảnh tiếp theo. Trên tường được treo 2 chiếc gương của Ý được làm từ thế kỷ 18 và những bức chân dung của gia đình hoàng gia. Những trang thiết bị của cung điện thường là đồ đắt nhất và chất lượng nhất, được đặt hàng từ Ý và Hà Lan. Ở đây có 2 bức tranh treo đối diện nhau với họa tiết tĩnh vật hoa lá cũng có niên đại từ đầu thế kỷ 18. Sảnh tiếp theo được gọi là sảnh khán giả. Sàn hình tròn, mái vòm được trang trí lộng lẫy với những bức bích họa được chiếu sáng bởi 2 cửa sổ dẫn ra khu vườn và sân trong. Trang trí phong phú của mái vòm là niềm tự hào của kiến trúc Baroque sơ khai của Praha. Các hình ảnh dọc mô tả sự phát triển của loài người lấy cảm hứng từ một cuốn sách mang tên 4 thời đại đồng, bạc, vàng và sắt. Và xen kẽ là những hình ảnh ngang, những hình ảnh của 4 mùa và sáng, trưa, tối và đêm. Trang trí cầu kỳ, tỉ mỉ, màu sắc hài hòa, trang nhã, mấy trăm năm rồi mà vẫn rất đẹp, phải không các bạn?
Tiếp theo thì đây được gọi là hành lang thần thoại với các bức bích họa lấy cảm hứng từ các cảnh thần thoại trong một cuốn sử thi nổi tiếng. Đây là hình ảnh về trận lụt tháng 8 năm 2002. Các chiếc dương bằng gỗ sồi từ bộ sưu tập Van Style, trong đó quần áo và đồ vật có giá trị ban đầu được cất giữ ở đây. Ra cầu thang chỗ này ta sẽ thấy một bộ sưu tập ảnh của các chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Tiệp Khắc và Cộng hòa Séc từ năm 1920 đến nay. Một phòng làm việc ngày nay được sử dụng bởi các ủy ban, kinh tế, nông nghiệp và giao thông vận tải. Chúng ta nhìn thấy qua cửa sổ là khu vườn Van Style mà mình đã giới thiệu ở video trước. Chúng ta đi qua hành lang này thì trên tường được treo những bản đồ được vẽ từ thế kỷ 18. Văn phòng này thì của Phó Chủ tịch Thượng viện.
Đây là phòng họp của các thượng nghị sĩ. Đối diện với cung điện Versailles là cung điện Collovrat. Cung điện cũng là một phần của trụ sở Thượng viện. Cung điện được xây dựng từ thế kỷ 18 và từ năm 1886 thì bá tước Collovrat trở thành chủ sở hữu của cung điện. Chính phủ Cộng hòa Tiệp Khắc đã thuê cung điện vào năm 1918 và mua lại vào năm 1920 để làm nơi đặt trụ sở của Hội đồng Bộ trưởng. Nổi bật ở đây là có 2 phòng chờ dùng để tiếp khách, là một phòng chờ màu hồng và một phòng chờ màu xanh. Các phòng này được tái thiết vào đầu những năm 1920 như một phòng họp phục vụ nhu cầu của Thủ tướng và các cuộc họp của Hội đồng Bộ trưởng. Các phòng được đặt tên theo màu của nội thất. Các sự kiện quan trọng liên quan đến thỏa thuận Munich và tuyên bố của chính phủ bảo hộ Bohemia và Moravia cũng diễn ra tại đây. Với những ai yêu thích lịch sử thì vào đây có thể xem những tư liệu lịch sử quý giá giống như vào một bảo tàng vậy. Và đến đây là mình đã hoàn thành chuyến tham quan 2 lâu đài cổ mà hiện nay là Thượng nghị viện Séc. Mỗi năm họ chỉ mở 1 ngày thôi các bạn ạ. Với những ai đã đi dạo ở vườn Versailles mà không có dịp vào lâu đài thì thật đáng tiếc. Tuy vậy, với video của mình thì các bạn có thể xem như là đã tham quan rồi. Sau khi từ đây ra thì mình có đi qua một khu vườn bậc thang rất đẹp ở ngay gần đây. Cầm lòng không được thì mình đã bước vào để tận hưởng một không gian tuyệt vời và mình sẽ chia sẻ với các bạn ở video sau nhé. Và hy vọng là video này đã làm các bạn vui, và nếu thấy video hữu ích thì các bạn hãy cho mình một đăng ký, một like và một chia sẻ nhé. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.